Rocks? No. Sand a little thing. How can it be rocks? Waves don't have the same power. They have the same size. Every day. Trời ơi, đừng có bỏ sand vô túi của ba nha. No way, không bỏ sand vào túi của ba, ok. Bella đi lượm da chai hả Bella? Whoa. Oh, this one is cool. Yeah, I like that. We're keeping it. We're keeping it? Okay. Ba là cái ổ rác ha. Cứ đừng rác cho Bella không ha. Tìm được cái gì, cái kéo sạc bao tiêu của ba ra đút nó vô không. Đúng là mê rác có nên. Cool, but not that cool, huh? Again? You got another one? Oh my God. You got all of them? Two colors swirl. Two colors? Wow. That's dark, Bella. That's garbage. You have to know which one is man-made, cái nào của người tạo ra, còn cái nào là của thiên nhiên tạo ra. Thiên nhiên là nature, okay? Yeah, look, it's sand rock. The what? Sand rock? Sand rock or where? Hay là cái đó thì nó bị wet thôi?